Wow, Robin được điểm A. Giỏi lắm con gái. Con muốn một chiếc ba lô mới. Okay, let's go. Cùng đi mua ba lô thôi nào. Ôi không, mẹ con ra queo bị ngã rồi. Ba lô bị hỏng rồi. Đừng khóc, mẹ sẽ mua cho một chiếc ba lô mới nhé. Wow, đẹp quá. Chọn ba lô này nhé. Yes. No. Bé Raquel cũng muốn ba lô này. Ôi, xấu tính quá. Stop it. Đừng tranh giành nữa. Đầu tiên dùng băng dính dán vào nhé. Tuyệt quá. Đính thêm đá vào nhé. Wow, quá đẹp luôn. Vậy là xong hộp bút Instagram. Sao bé Raquel lại khóc thế nhỉ? Don't cry. Wow. Nhiều đồ dùng học tập quá. Nice. Wow. Thank you. Vậy là bé Raquel cũng làm xong rồi. Oh my god. No. Oh.
Người thắng cuộc là bé Rapunzel. Chiếc ba lô tặng Rapun nè. Tạm biệt các bạn nhé. Gia đình khép nôi Ladybug xin chào các bạn. Wow, wow, bướm xinh quá. Ôi không, là UFO. Họ bắt Lily đi rồi. Stop. Dừng lại, không được làm hại con bé. Đừng khóc, có bố mẹ ở đây rồi. Xin chào gia đình siêu nhân. Hãy tạm biệt con gái yêu của các ngươi đi. Cứu con. Đồ độc ác. Hãy thả con bé ra. Ôi, nhưng cháu không muốn vậy đâu ạ. Cảnh sát mèo phi sinh có mặt thật đúng lúc. Dừng lại, mọi chuyện đã có tòa phán quyết. Im lặng, ta sẽ là chủ tọa của phần thi. Ok. Ồ, thi trang điểm ư? Các đội đã sẵn sàng. Mom. Lily đang dặm phấn bá hồng cho mẹ Ladybug này. Điểm thêm chút phấn mắt nào. Cô bé đang làm rất tốt. Ôi, em bé Squid Game đang đốt cháy thỏi son kìa. Đó là một hành động xấu. Đồ Squid Game đang bàn mưu tính kế gì thế nhỉ? Ôi không, chó ngao ba đầu. Nó thật hung dữ. Cứu với. À, bố cách nôi đã có cách. Ngao ơi, hãy gặm xương đi này. Phải thế chứ. Tạm biệt ngao. Thật tức quá, chúng ta lại thua rồi. 1-0 cho gia đình Ladybug. Thử thách tiếp theo sẽ không dễ đâu. Các gia đình phải tìm thật nhiều ngôi sao nếu muốn chiến thắng. Xem ra đội Squid Game bắt đầu nóng rồi các bạn ạ. Chúng ta hãy cùng cổ vũ cho đội Ladybug nhé. Ôi khó quá. Nhưng mẹ Ladybug sẽ dùng nam châm để hút những ngôi sao. Thành công rồi, quá tuyệt. Xin chúc mừng. Congratulations. Đội Ladybug thật xuất sắc. Hoàn thành rồi. Ô, phần quà thật tuyệt. Gia đình Squid Game thua rồi nhé.
yêu gia đình Ladybug thật nhiều.